chào mừng mọi người đến với Lỗ Béo Studio. Chắc hẳn là sau khi xem xong đoạn stop motion vừa rồi thì mọi người cũng đã đoán ra được chủ đề của video ngày hôm nay rồi đúng không nào? Hôm nay thì Lỗ sẽ giới thiệu với mọi người một bộ sản phẩm dành cho người mới bắt đầu tập màu nước có tên là Bloomer do Lỗ Béo, Superhero và Nabi Art phát triển. Ở đây chúng mình có đề một câu quote xuất hiện trên hầu hết các pack sản phẩm của Lỗ. Chúng ta vẽ, chúng ta phạm sai lầm, nhưng mỗi lần chúng ta cầm bút, chúng ta sẽ ngày càng vẽ đẹp hơn. Các bạn hãy cùng Lỗ unbox nhé. Và ta-da! Một bầu trời hồng xanh trên nền craft luôn. Ở đây chúng ta sẽ có một tờ thank you card và một số thông tin về bộ sản phẩm ở mặt sau. Với set Bloomer này chúng ta sẽ có một bộ màu nước Superhero 18 màu tặng kèm cọ nước. Một bộ cọ Lỗ Béo Moon Basic 3K và một Budinet Superhero 0.3mm. Chúng mình để Budinet trong hộp cọ luôn để tránh va đập khi giao hàng, nên khi nhận sản phẩm các bạn kiểm tra hộp cọ giúp Lỗ nhé. Bên trong bộ sản phẩm cũng có thêm một cuốn sổ vẽ màu nước chuyên dụng Nabi Aquafast 300 GSM, 25 tờ phiên bản Blooming do Lỗ Béo vẽ và thiết kế bìa. Đây là phiên bản collab giữa Lỗ Béo và Nabi dành riêng cho combo này thôi, nên là hiện tại chưa có lịch bán lẻ mọi người ạ. Sản phẩm cuối cùng trong combo là một bộ tranh tô màu chủ đề hoa giúp các bạn mới tập nâng cao khả năng sử dụng cọ, cách phối màu cũng như kiểm soát lượng nước. Sản phẩm này có 2 phiên bản, mỗi phiên bản là 5 loại hoa khác nhau nên là đây sẽ là sản phẩm xuất hiện ngẫu nhiên tùy từng combo nhé. Màu nước Superhero thì Lỗ cũng đã review trên channel rồi nên là Lỗ sẽ không review chi tiết lại nữa mà chỉ bổ sung thêm bảng test sắc độ của màu mà thôi. Bạn nào mà chưa xem video review Superhero thì Lỗ có để link phía dưới phần mô tả của video này nhé. Bảng sắc độ này thì Lỗ pha màu với nước lần lượt theo các tỷ lệ sau. Dòng đầu tiên mình pha theo tỷ lệ 50% nước, 50% màu. Dòng thứ hai nhiều nước hơn một chút, tầm 70%. Thứ ba là 80 đến 85% nước và dòng thứ tư nhạt nhất khoảng 90 đến 95% nước. Ví dụ như là tông màu da mã 067 đầu tiên, chúng ta nên pha loãng với tỷ lệ khoảng 80 đến 90% là nước thì sẽ ra được tông màu da mịn và trong hơn. Các tông nóng của bảng này thì sắc độ từ đậm đến nhạt đều khá là mượt. Có một điểm cộng nho nhỏ cho chất màu Superhero năm nay thì hai màu xanh dương và tím này đã được cải thiện rõ rệt, kiểu chất màu đậm đặc nhìn đều và mịn hơn khá khá đấy. Các tông xanh lá, tím nâu thì mọi người nên pha với tỷ lệ nước tầm 70% trở lên để màu được đều và mịn hơn nhé. Bây giờ thì mình sẽ khai sổ bằng một bức tranh nho nhỏ sử dụng toàn bộ họa phẩm trong set này. Kiểu lần đầu tiên sử dụng sổ do mình vẽ bìa nên là có chút hồi hộp mọi người ạ. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same. Chủ đề của bức tranh ngày hôm nay là mùa đông không lạnh, mặc dù đông đã qua khá lâu rồi. Ngày xưa, chuyện cổ tích có cô bé bán diêm thì hôm nay Lỗ có cô bé bán cam ngồi trên ghế giữa trời đông giá rét, tuyết rơi mù mịt luôn. Dựa vào bảng sắc độ thì mình sẽ pha loãng màu da để lên màu cho cô bé này nhé. Lỗ thấy là có rất nhiều bạn có hứng thú và muốn theo đuổi bộ môn màu nước nhưng thường gặp khó khăn trong việc lựa chọn sản phẩm cũng như là cân đối chi phí để mua một bộ sản phẩm nhập môn màu nước hợp lý. Do đó thì Lỗ Béo, Superhero Việt Nam và Nabi Art đã quyết định hợp tác để ra mắt bộ sản phẩm Bloomer dành cho người mới bắt đầu với màu nước này. Set Bloomer này có giá là 320.000, bao gồm 5 sản phẩm như Lỗ đã đập hộp. Nếu mà mua riêng thì tổng bộ sản phẩm này chưa tính đóng gói lại thì có giá là 417.000 rồi. Như vậy là chúng mình đã có thể tiết kiệm tới 100.000 khi mua theo combo Bloomer rồi đấy. Bộ sản phẩm này thì Lỗ đã lên kế hoạch từ cuối tháng 2 nhưng mà đến tận giữa tháng 4 mới có thể ra mắt. Do khâu đóng gói lại thì khá mất thời gian. Cơ mà vì sự đẹp và chỉn chu thì lâu hơn nữa cũng đáng mọi người ạ. Chúng mình đặt tên cho bộ sản phẩm là Bloomer hay còn có nghĩa là đơm hoa, kiểu đơm hoa kết trái. Đơm hoa ở đây còn có nghĩa là sự khởi đầu, sự phát triển trong hành trình theo đuổi đam mê. Khi mà chúng ta biết đến, tìm hiểu, yêu thích màu nước là giai đoạn hình thành nụ hoa. Chúng ta mong muốn trải nghiệm, nụ hoa hé mở. Chúng ta thực sự trải nghiệm, nụ hoa bắt đầu nở bung. Do đó cuốn sổ mình đang vẽ có tên là Blooming, nghĩa là nở rộ, thời điểm rực rỡ nhất khi chúng ta thực sự trải nghiệm. Bloom as we grow, đi cùng nhau ta thêm nở rộ.
Quay trở lại với bức tranh cô gái tươi như hoa này thì mình đã kết hợp hai tông màu chủ đạo chính là cam và xanh dương. Tông xanh này mình pha từ hai màu tím và xanh, mình có chỉ ở bảng màu sắc độ theo tỷ lệ 70 xanh, 30 tím. Thường ở các bộ màu hạng học sinh sinh viên mình rất hạn chế pha quá 3 màu với nhau để tránh trường hợp màu bị xỉn và không đều màu. Có một tips nho nhỏ để tô màu được đều hơn mình hay sử dụng, đó chính là mình sẽ lấy màu ra khay và hòa thật đều, cỡ tầm 20 đến 30 giây để pigment hòa tan đều rồi mới tô lên tranh. Tranh này thì mình sử dụng cọ lỗ béo size B là size to vừa để tô các mảng trung bình hoặc các mảng nhỏ vừa. Nếu các mảng nhỏ quá thì mình sẽ sử dụng size L, còn mảng to như bóng đổ của mái nhà thì mình sẽ sử dụng size A để tô. Cũng phải lâu lắm rồi thì mình mới vẽ một bức tranh có không khí tươi vui như thế này mọi người ạ. Kiểu vừa vẽ vừa cười tủm tỉm cười, các bạn trong phòng thỉnh thoảng sẽ lại nhìn mình với ánh mắt kiểu kinh dị. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. Mình sẽ dùng tiếp bút Superior viền lại một số nét để tranh nhìn đậm và rõ ràng hơn. Vậy là mình đã hoàn thiện bức tranh khai sổ Blooming rồi. Lỗ béo, Superior và Nabi Art rất hy vọng với bộ sản phẩm Bloomer dành cho người mới tập vẽ màu nước này có thể đồng hành cùng với đam mê hội họa của bạn và ngày càng khiến bạn nở rộ và đơm hoa kết trái hơn. Nếu bạn nào mới tập vẽ màu nước có thể tham khảo combo Bloomer này với mức giá siêu tiết kiệm tại Lỗ Store nhé. Và cuối cùng, đừng quên like, share video và subscribe channel để ủng hộ team Lỗ Béo cũng như là các dự án mới của Lỗ ra trong tương lai nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye! But it's the